Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phạt Học. Đây là series Từ Diệu để con đường giải thoát. Tập 2. Vì sao ngay cả hạnh phúc cũng là khổ? Trong tập trước, chúng ta đã tìm hiểu từ diệu đề và vì sao giáo lý này được xem là lõi của toàn bộ Phật Pháp. Qua đó, Đức Phật hiện ra không như một đấng ban ơn cứu độ, mà như một bậc chỉ đường, chỉ ra vấn đề căn bản của đời sống con người và con đường dẫn đến sự chấm dứt khổ đau. Sau khi đã đạt nền móng bằng từ diệu đề, điều đầu tiên mà Đức Phật mời gọi con người nhìn thẳng vào không phải là con đường giải thoát, mà là sự thật về khổ. Đây chính là điểm khiến nhiều người hiểu lầm Phật giáo. Khi nghe đến chữ khổ, ta thường nghĩ đến đau đớn, bất hạnh, mất mát, và từ đó cho rằng đạo Phật nhìn đời bằng một con mắt bi quan. Nhưng nếu chỉ hiểu như vậy, ta vẫn chưa chạm đến ý nghĩa thực sự của diệu đề thứ nhất. Chữ khổ trong Phật giáo là cách dịch của từ dukkha, và dukkha không chỉ có nghĩa là đau khổ theo nghĩa thông thường. Dukkha chỉ một trạng thái thiếu cân bằng, một cảm giác không trọn vẹn, không ổn định, luôn tiềm ẩn trong mọi trải nghiệm của đời sống. Có những lúc ta đau đớn rõ ràng, nhưng cũng có những lúc ta cảm thấy khá ổn, thậm chí là hạnh phúc. Mà bên trong vẫn thấp thoáng một cảm giác mong manh, lo âu, sợ mệt, sợ đổi thảy. Chính cảm giác ấy là dukkha. Để giúp con người dễ nhận ra điều này, Đức Phật bắt đầu bằng những điều rất gần gũi và không thể phủ nhận. Sinh là khổ, già là khổ, bệnh là khổ, chết là khổ. Đây không phải là những tuyên bố mang tính bi quan, mà là những sự thật hiển nhiên của đời sống con người. Không ai có thể sinh ra mà không già, không bệnh, không chết. Ngay cả khi một đời sống diễn ra thuận lợi, khỏe mạnh và thành công, thì quy luật này vẫn không thay đổi. Dukkha vì thế không phải là điều gì bất thường, mà là một phần không thể tách rời của kiếp người. Tuy nhiên nếu khổ chỉ giới hạn ở sinh, già, bệnh, chết, thì vẫn chưa đủ để giải thích vì sao ngay cả những người có điều kiện sống tốt vẫn cảm thấy bất an. Chính vì vậy, Đức Phật đã mở rộng phạm vi của khổ ra toàn bộ đời sống tâm lý. Gặp điều không ưa thích là khổ. Phải sống trong những hoàn cảnh trái ý mình là khổ. Chia lìa những người và những điều mình yêu quý là khổ. Và không đạt được điều mình mong muốn cũng là khổ. Những dạng khổ này không phải lúc nào cũng dữ dội, nhưng chúng xuất hiện liên tục, âm thầm chi phối cảm xúc và hành vi của con người. Ở đây, ta bắt đầu thấy một đặc điểm rất quan trọng của dukkha. Khổ không chỉ đến từ những gì xảy ra, mà đến từ khoảng cách giữa điều ta mong muốn và thực tại đang diễn ra. Ta muốn mọi thứ ổn định, bền vững, theo ý mình, nhưng đời sống thì luôn vận động, luôn đổi thay. Chính sự lệch pha này tạo ra cảm giác bất mãn, dù rất nhẹ, nhưng kéo dài và khó nhận ra. Đi sâu hơn nữa, Đức Phật chỉ ra rằng dukkha không chỉ là những trạng thái cảm xúc riêng lẻ, mà là một đặc tính bao trùm của đời sống có điều kiện. Ngay cả những trải nghiệm dễ chịu cũng không thoát khỏi dukkha, bởi chúng không thể kéo dài mãi. Khi một điều gì đó mang lại niềm vui, ta liền nảy sinh mong muốn giữ lấy nó. Nhưng chính mong muốn ấy lại đi kèm với lo âu, với sợ hãi mất mát. Như vậy, ngay trong niềm vui đã có mầm mộng của khổ. Vì thế, diệu đề thứ nhất không nói rằng đời chỉ toàn là khổ, mà nói rằng mọi trải nghiệm trong đời sống có điều kiện đều không thể mang lại sự an ổn tuyệt đối. Khi chưa thấy rõ điều này, con người sẽ tiếp tục tìm kiếm hạnh phúc ở những đối tượng bên ngoài, hy vọng rằng lần này sẽ khác, lần này sẽ trọn vẹn hơn. Nhưng mỗi lần như vậy, sự thất vọng chỉ trở nên tinh tế hơn, sâu hơn, khó nhận ra hơn. Hiểu dukkha không phải để buông xuôi, mà để thay đổi cách nhìn. Khi ta thôi phủ nhận khổ và dám nhìn thẳng vào bản chất bất toàn của mọi trải nghiệm, ta bắt đầu đặt câu hỏi đúng. Và câu hỏi đúng không phải là làm sao để tránh hết mọi đau đớn, mà là khổ đang vận hành như thế nào trong chính đời sống của mình. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào cấu trúc của khổ để thấy rằng khổ không phải là một khởi động nhất mà có nhiều tầng khác nhau. Chúng ta sẽ lần lượt phân tích 3 tầng khổ: khổ thân, khổ tâm và khổ hiện sinh, nhằm hiểu rõ hơn
Vì sao Đức Phật xem dukkha là sự thật đầu tiên cần được nhận ra? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.